cascode này cho cái chế độ xoay chiều tín hiệu nhỏ. Thế thì khi mà phân tích cái mạch cascode này thay xoay chiều cho tín hiệu nhỏ ấy, thì chúng ta nhớ là chúng ta sẽ cái tu điện C1, C2 và CE này thì chúng ta kiểu coi như là lối tắt, và cái nguồn thế một chiều coi như là nối xuống đất. Đấy, thì chúng ta sẽ thu được cái mạch như hình vẽ đây. Chúng ta sẽ dùng sơ đồ mô hình tín hiệu hybrid B, đúng không? Đấy, chúng ta sẽ phân tích cái mạch xoay chiều tín hiệu nhỏ này. Đấy, thế thì dựa vào cái mạch xoay chiều này cũng như là các cái công thức tính về lý tiết mạch thì chúng ta sẽ tính ra được AV nó sẽ bằng là V0 chia cho VS, nó sẽ bằng GM1 nhân GM2 nhân với RC1 song song với RC2 nhân với RC2 song song với RL nhân với cả RB RI trên RI cộng RS. Thế thì ở đây chúng ta sẽ phải tính toán cái hệ số khuếch đại này. Đấy, thế thì các em dựa vào những cái phân tích ở phía trước đó rồi chúng ta sẽ tính toán cái hệ số khuếch đại này. Bạn nào còn áp dụng được mô hình hybrid V tính toán được cái hệ số khuếch đại không? Ở đây chúng ta nhớ là chúng ta sẽ áp dụng tính cái AS này, đúng không? Tính cái AS ấy, AV này thì sẽ bằng là cái V0 chia cho cái VS, thì chúng ta phải tính bằng là cái V0 chia cho cái VB2, đúng không? Đấy, cái V ở cái điểm B2 ấy. Đấy, nhân với cả cái điểm VB2 này chia cho cái VB1. Đấy, nhân với cả cái VB1 chia cho cái VS. Đấy, thì chúng ta sẽ tính triệt tiêu cái này với cái này, VB1 với VB1 thì chúng ta sẽ có được. Như vậy chúng ta phải đi tính toán từng cái như thế này trước, cái tỷ số này thì chúng ta sẽ tính được ra cái AV. Đấy, thế thì để tính toán cái V0 này chia cho cái VB2 thì chúng ta sẽ nhìn vào cái mạch ở cái điểm C này. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy là cái dòng ở đây có dòng GMVB2. Đấy, nó sẽ chia ra vào cái điện trở RC2 và cái RL. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy là cái GMVB2 nó sẽ bằng là cái Y qua cái RC2 nó chính bằng cái V out chia cho cái này V out chia cho cái RC2 cộng với cả cái V out chia cho cái RL. Đấy, chúng ta hình dung không? Đấy, thì chúng ta sẽ suy ra được cái mối liên hệ giữa cái V out này. Đấy, và cái VB2 nó sẽ bằng là V out chia cho cái VB2 này, nó sẽ bằng là cái GM nhân với cả 1 trên RC2 cộng với 1 trên RL chính là bằng cái RC2 này song song với cả RL. Đó, chúng ta đã tính toán được cái tỷ số thứ nhất, đúng không? Đấy, tiếp tục thì chúng ta sẽ tính toán được cái tỷ số thứ hai. Chúng ta nhớ tính toán tiếp cái tỷ số là VB2 trên VB1, đúng không? Đấy, thế thì cũng tương tự như thế thôi, thì chúng ta sẽ tính toán được cái VB2 chia cho cái VB1, nó chính là bằng cái VB2 chia cho VB1 đấy.
thì nó sẽ bằng được là cái trừ gm, đúng không, trừ gm 1 nhân với cả cái rc1, đúng không, song song với cả rb2. Đấy, đúng chưa? Đấy, cái nối ra của cái từ cái B2 này thì nó sẽ có hai cái thằng điện trở này. Đấy, thì chúng ta sẽ có được cái VB2 này bằng thằng này. Đấy, được chưa? Đấy, thì chúng ta tính toán tiếp cái VB1 chia cho cái VS này. Ở đây thì nó chính là cái mạch chia thế, đúng không? Đây nó có chia thế ra là cái RS, và cái cụm còn lại nó sẽ là cái R1, đúng không? Song song với R2 và song song với RI. Đấy, nên là chúng ta sẽ có được cái RI nó sẽ bằng là R1 song song với cả R2 song song với cả RB1. Đấy, thì từ đây chúng ta sẽ suy ra được cái thế V VB1 chia cho cái VS nó sẽ bằng là RI, đấy, chia cho RI cộng với cả RS. Đấy, thì chúng ta cuối cùng chúng ta sẽ nhân ba cái tỷ số này vào với nhau, đúng không, nhân ba tỷ số này với nhau. Đấy, thế thì chúng ta sẽ được cái công thức AV nó sẽ bằng như thế. Đấy, và chúng ta có luôn được cái điện trở đầu vào RI nó chính bằng R1 song song với R2 và song song với RB. Đấy, chúng ta sẽ tính ra cái điện trở R out thì chúng ta nhìn thấy ở đây chúng ta bỏ qua cái điện trở R không nhỏ rồi thì chúng ta sẽ chỉ còn mỗi cái RC2 thôi. Đấy, được chưa? Chúng ta cái ví dụ này, cái ví dụ về phân tích cái mô hình tín hiệu nhỏ này chúng ta đã hiểu chưa? Có bạn nào thắc mắc gì không? Ok, nếu như không có bạn nào thắc mắc thì chúng ta sẽ chuyển sang cái Đấy là chưa điểm danh vậy ạ? chị đó đi em ơi, Vâng. nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ đi sang ví dụ 4, đó là cái bộ khuếch đại Darlington. Thế thì cái bộ khuếch đại Darlington này thì nó sẽ có hai cái transistor Q1, Q2 nó cũng mắc trực tiếp với nhau, tức là cái chân emitter của cái transistor Q1 nối với cả chân buzzer của cái transistor Q2. Đấy, thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái tổ hợp này nó sẽ có được những cái đặc tính quý như là cái trở kháng vào cao, trở kháng ra thấp, và cái hệ số khuếch đại dòng rất là cao. Đấy, thế thì bản thân cái hai con transistor ghép theo kiểu E của Q1 đối vào B của Q2 này nó sẽ gần như là tương đương với một con transistor. Đấy, mắc theo kiểu CE. Thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái cách mắc của cái bộ khuếch đại này. Thế thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu, thứ nhất là chúng ta sẽ phân tích cái ở chế độ một chiều trước, thì chúng ta sẽ hình dung ra là ở đây nếu như cho cái dòng IB vào cái chân buzzer của transistor Q1, đấy, thì cái E, đúng không, E1 thì chúng ta sẽ có được cái dòng là beta 1 cộng 1 nhân với IB, đúng không. Đấy, thế thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái dòng IC tổng, đây là dòng IC tổng, nó sẽ bằng là IC1. Đấy, dòng IC1 vào đây. Đấy, dòng IC1 đây chính là IC1. Đấy, cộng với cả IC2. Đấy, thì chúng ta nhớ là IC1 này, đấy, nó sẽ bằng là beta 1 nhân với IB. Đấy, và cái dòng IC2 này thì nó sẽ bằng là beta 2 nhân với cả IB, đúng không, tức là IB ở cái E1 này này. Đấy, chúng ta hình dung ra thế, được chưa? Trong đó cái IB, cái Y ở E1 này nó sẽ bằng là cái beta 1 cộng với cả 1, đấy, nhân với cả cái IB. Đấy, thế thì chúng ta sẽ được cái công thức ở phía dưới này. Đấy, được chưa?
Từ đó chúng ta sẽ rút cái B1 B2 ra thì chúng ta sẽ được là cái IC đấy, tổng nó sẽ bằng B1 trên B2 nhân V1 cộng với cả 1 trên beta 1 cộng với 1 trên beta 2. Và chúng ta nhớ là cái B1 và B2 này, cái này là rất lớn đúng không, nó bình thường nó xấp xỉ là khoảng 100 đấy. Thế thì chúng ta sẽ bỏ qua hai cái phần này đấy, thì chúng ta sẽ được ra được là cái IC nó xấp xỉ bằng beta 1 beta 2 đúng chưa, nhân với cả IB, và từ đó thì chúng ta sẽ thấy cái hệ số khuếch đại tương đương beta nó sẽ bằng là beta 1 nhân beta 2 đấy. Chúng ta hình dung ra cái công thức tính của cái beta tương đương chưa? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ đi phân tích ở cái chế độ xoay chiều đúng chưa, thì chúng ta sẽ áp dụng cái mô hình mạng hai cổng thì chúng ta sẽ tính toán ở đây trong cái chế độ xoay chiều này thì chúng ta sẽ phải tính toán ra được một hai cái transistor này tương đương với một cái transistor khác đấy, thì chúng ta phải tính toán ra được cái RB đúng không, RB tương đương, GM tương đương và ROut tương đương đấy, thì chúng ta sẽ đi tính toán ba cái thông số. Thứ nhất là RB của cái hệ tương đương đấy, GM được chưa, ở đây thầy ký hiệu nó sẽ là cái RB phẩy, GM phẩy và Rout phẩy đấy. Rồi chúng ta sẽ đi nghiên cứu tính cái RB phẩy trước đúng không, tính cái RB phẩy thì chúng ta sẽ thấy là ở trong cái mô hình mạng hai cổng này thì chúng ta nhớ lại công thức là cái RI phẩy nó chính bằng là đạo hàm của cái I11 này đúng không, nghịch đảo của cái I11 này đấy. Thế thì chúng ta sẽ tìm cái mối liên hệ giữa I1 và cái V1 đấy. Thế thì nhìn vào cái mối liên hệ giữa I1 và V1 nhá, thì chúng ta sẽ thấy là cái I1 ấy, cái I1 này đấy, nó sẽ bằng là cái V1 đúng không, cái V ở đây đấy, V ở đây đúng không, chia cho cái RB1 đấy, cộng với cả beta 1 cộng với cả 1 nhân với RB2 đấy, chúng ta sẽ tìm mối liên hệ, chúng ta hình dung ra cái đấy được chưa. Thế thì ở đây chúng ta sẽ lấy cái đạo hàm tức là I11 ấy, cái RB phẩy nó sẽ bằng là cái I11 nghịch đảo của nó, và cái I11 này, cái I11 ấy thì nó sẽ bằng đạo hàm của I1 trên đạo hàm của V1 đấy, thì chúng ta sẽ đạo hàm ra cái thì chúng ta sẽ tính ra được cái I1, cái I1 một này nó sẽ bằng là 1 trên cái RB1 cộng với cả beta cộng với 1 nhân với cả RB2 đấy, và chúng ta sẽ do đó là chúng ta sẽ tính được cái RB phẩy này đấy, nó chính bằng cái cụm ở dưới này được chưa đấy. Và ở đây thì chúng ta sẽ thấy có một cái mối liên hệ đó là gì, đó là chúng ta đã biết là cái IC2 này đấy, nó sẽ bằng là B2 A2 nhân IC1 đúng không đấy. Thế thì ở đây chúng ta sẽ rút ra được cái IB2 nó sẽ bằng beta 1 chia cho I1, và chúng ta đã biết là cái RB thì chúng ta sẽ tính bằng là gì, bằng là VT đúng không, chia cho cái IB đúng không đấy, thì chúng ta sẽ tìm ra được, ở đây chúng ta sẽ thiết lập được cái mối liên hệ giữa RB1 này và cái RB2. Thế thì chúng ta sẽ tính được cái RB1 nó sẽ bằng beta 1 nhân với RB2 đấy. Thế thì từ đó thì chúng ta sẽ tính được cái công thức xấp xỉ đấy. Thế thì tính được cái công thức xấp xỉ là RB phẩy đúng không, nó sẽ bằng xấp xỉ bằng 2 lần cái beta 1 nhân với RB2 đấy đúng không. Và từ đó thì chúng ta sẽ tính ra được là nó sẽ bằng là 2 lần RB1 đấy, chúng ta sẽ tính được cái RB tương đương
Đấy, thế thì ở đây nếu như xét cái mạc này mà chưa kể các cái thông số của cái tín hiệu xoay chiều AC nối vào thì chúng ta sẽ thấy là cái điện trở nối vào động, đúng không? RB phẩy này nó sẽ bằng 2 lần RB1, là nó sẽ lớn hơn 2 lần so với cả cái nếu như chỉ có một cái tầng khuếch đại transistor Q1, đúng không? Đấy, nên chúng ta thấy là cái trở kháng đầu vào của cái hệ ghép khuếch đại này nó sẽ lớn gấp 2 lần cái trở kháng riêng biệt của cái một cái transistor Q1. Đấy, chúng ta sẽ tìm hiểu như thế. Tiếp theo là chúng ta sẽ tính cái GM phẩy, đúng không? Đấy, thì chúng ta đã biết là cái công thức là GM phẩy GM nhân với cả RB, đúng không? Nó sẽ bằng hệ số beta, đúng nhá. Đấy, thì ở đây chúng ta đã tính được cái beta này nó sẽ bằng là beta 1 nhân với cả beta 2 rồi, đúng nhá. Thế thì chúng ta sẽ thay công thức vào đây thì chúng ta sẽ tính ra được GM phẩy. Đấy, nó sẽ bằng là beta 1 nhân với cả beta 2 chia cho RB phẩy. Chúng ta sẽ thay cái RB phẩy nó sẽ bằng là 2 lần beta 1 RB2 vào đây. Đấy. Và chúng ta sẽ rút gọn cái beta 01 này đi. Đấy, chúng ta loại bỏ cái beta 01 đi. Được nhá. Đấy. Thế thì chúng ta sẽ còn lại là beta 02 chia cho 2 RB2. Đúng không? Đấy, và chúng ta sẽ tính ra được nó sẽ bằng xấp xỉ bằng cái GM phải là bằng GM2 chia cho 2. Đấy. Được chưa? Rồi chúng ta sẽ tính toán nốt cái R out phẩy, đúng chưa? Thế thì chúng ta phải nhớ lại cái công thức tính R out, đúng không? R out nó sẽ bằng là gì? Các bạn nào nhớ không? Các bạn nào nhớ về R out không? R out nó sẽ bằng là gì? Bằng VA, đúng không? Đấy, chia cho ở đây chúng ta nhớ là chúng ta sẽ có được một cái khuếch đại tương đương, đúng không? Thì nó sẽ chia cho cái IC. Đấy, cái IC đây là IC sẽ là IC tổng nhá, tổng đầu vào của cả hai cái transistor này. Đấy, thế thì vừa nãy chúng ta đã tính ra được cái IC rồi, đúng không? Thì cái này nó sẽ bằng là gì? Bằng cái VA, đúng không? Chia cho cái IC đầu vào nó sẽ bằng là gì? Bằng beta 1, đúng không? Nhân với cả beta 2 nhân với cả IC, đúng không? Đấy, nhân với cả cái IC1. Đấy, thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái beta và cái IC1 ấy, cái beta 1 và cái IC1 này, cái VA chia cho cái beta 1 IC1 ấy, thì chúng ta sẽ thấy được nó sẽ bằng là gì? Bằng là IC2, đúng không? Đấy, thì nó sẽ bằng là gì? Ở đây chúng ta sẽ tính ra được nó sẽ bằng là gì? Bằng là RA1, đúng không? Chia cho gì? Chia cho cái beta 02. Đấy, và chúng ta sẽ tính ra được cái này nó sẽ bằng là R02. Đấy, chúng ta hình dung ra cách tính chưa? Đấy, và chúng ta sẽ thu được cái R out phẩy là chính bằng gì? Bằng R out 2. Như vậy là cái điện trở động nối ra này nó lại xấp xỉ bằng với cả gì? Với cả một cái con transistor thôi. Đấy, nên là cái mạch này chúng ta sẽ thấy là nó rất có lợi về mặt điện trở kháng này. Đấy, và chúng ta sẽ được cái dòng khuếch đại rất là cao, nó sẽ bằng beta 1 nhân với beta 2. Đấy, và tiếp theo thì chúng ta sẽ đi xem cách tính các cái hệ số khuếch đại của cái hệ Darlington này. Đây, chúng ta sẽ đi xem các em có nghe được âm thanh hình ảnh không? Có.
Có. Ok, ok. Hey friends, welcome to the YouTube channel All About Electronics. So in the last video, we have seen that what is Darlington pair and how it can be used as a switch. So in this video, we will see that how it can be used as an amplifier. So this is the circuit of the Darlington amplifier, which acts as a very high performance emitter follower. So as you can see over here the input is applied at the base terminal while the output is taken across the emitter terminal. So we will do both AC and the DC analysis of the given amplifier. And first of all, let us do the DC analysis. Ở đây chúng ta sẽ thấy là cái mạch, đúng không, cấu hình cái để khuếch đại tín hiệu, xoay chiều tín hiệu nhỏ này thì chúng ta sẽ dùng để có cái dòng IB này, đúng không? Chúng ta sẽ dùng cái dòng RB feedback này, giống như các cái nghiên cứu về định thiên trước, đúng chưa? Và chúng ta sẽ ở đây chúng ta sẽ thấy là cái tín hiệu nối ra, cái Vout nó sẽ lấy qua cái điện trở RE này, đúng không? Đấy. So for the DC analysis, these coupling capacitors will act as a open circuit. And if you see the equivalent circuit, then it will look like this. So here, this current is the base current, while this current over here is the collector current. And the current through this emitter resistor is the emitter current. So to find all these currents, first of all let us apply the KVL in this loop. So applying the KVL, we can write voltage VCC minus IB times RB, that is the voltage drop across this resistor RB, minus VBED, that is the voltage drop across the base and the emitter of this Darlington pair, minus IE times RE is equal to 0. So this IE times RE is the voltage drop across this emitter resistor. So here this voltage VBED is the voltage drop across the base and the emitter of this Darlington pair, that is equal to VBE1 plus VBE2. And here this emitter current is equal to beta D times IB, where beta D is approximately equal to beta 1 times beta 2, where beta 1 and the beta 2 are the current gains of this transistor Q1 and the Q2. So from this we can write the first expression as voltage VCC minus IB times RB minus VBED minus beta D times IB times RE, that is equal to 0. Or from this we can say that this base current IB is equal to voltage VCC minus VBED divided by RB plus beta D times RA. So in this way we got the expression of the base current. And here this collector current IC is equal to beta D times IB, because if you are aware, this collector current IC is equal to beta 1 times beta 2 plus beta 1 plus beta 2 times IB, or approximately we can say that it is equal to beta 1 times beta 2 times IB. So in this way we can find the different currents in the Darlington pair. Now commercially, as this Darlington pair is available in a single package, so the value of the beta D is given for the entire pair. But for the academic purpose, if we know the value of this beta 1 and the beta 2, then we can also find the internal collector currents, that is IC1 and the IC2. And from this we can find the value of the GM1 as well as the GM2, because this GM1 will be equal to IC1 divided by VT, while this GM2 will be equal to IC2 divided by VT. So in this way, using this DC analysis, we can find the different currents of this Darlington pair, and from this we can also find the value of the transconductance. Alright, so now let's do the AC analysis or the small signal analysis of this Darlington pair.
So for the AC analysis, these coupling capacitors will act as a short circuit while this DC voltage source will act as a 0. And then we can replace this Darlington pair by its small signal model. So this is the small signal model of the Darlington pair. So here, this is the small signal model of the first transistor Q1, while this is the small signal model of the second transistor. And as you can see over here, the collector of both transistors are connected together. Now here, this input as well as this base resistor RB is connected between the base and the ground terminal, while the output is taken across the emitter terminal. So this is the small signal equivalent circuit of this Darlington amplifier. Now because of its very high value of this beta, this Darlington amplifier provides the very high input impedance. So first of all, let us find the input impedance of this Darlington amplifier. And for that, first of all, let us find the equivalent impedance which is seen through the base terminal. Let's call that impedance as the ZB. So here, the voltage at this node is equal to VB. And as you can observe, this base voltage VB is equal to the input voltage. And the current to this base terminal is equal to IB. So the ratio of this VB and the IB will give us the base resistance. So to find this base resistance, let us apply the KVL in this loop. Now here, this base current IB is equal to IB1. So if we apply the KVL, then we can write this input voltage Vin is equal to voltage Vpi1 plus Vpi2 plus Vout. That is the voltage across the emitter terminal. Now here, this Vpi1 is equal to IB1 times Rpi1, while the voltage Vpi2 is equal to IB2 times Rpi2, because here this current is equal to IB2, and this voltage Vout is equal to this IE2 times RE, because here this current is equal to IE2. Now if you observe over here, this current is equal to IE1, and clearly you can see this IB2 is equal to IE1, that is equal to beta 1 plus 1 times IB1, and this emitter current IE2 is equal to beta 2 plus 1 times IB2, which is equal to beta 2 plus 1 times beta 1 plus 1 times IB1. So let us put the value of this IB2 and the IE2 in this expression. That means this input voltage Vin is equal to IB1 times Rpi1 plus beta 1 plus 1 times IB1 times Rpi2 plus beta 1 plus 1 times beta 2 plus 1 times Re. Or we can say that this input voltage is equal to IB1 times Rpi1 plus beta 1 plus 1 times Rpi2 plus beta 1 plus 1 times beta 2 plus 1 times Re. Now as the value of beta 1 and the beta 2 is very high, so approximately we can say that this beta 1 plus 1 is equal to beta 1. Đấy, vừa nãy chúng ta đã tính được cái điện trở R tương đương đối vào đây nó sẽ bằng cái thằng này, đúng không? Do đấy khi mà mắc vào mạch điện mà có thêm cái điện trở RE, đấy thì cái VI này nó sẽ bằng là cái IB1 cộng với cả in phẩy, RB phẩy, đúng không? Cộng với cả beta 1, beta 2 nhân với RE phẩy, RE này. Đấy. Similarly, this beta 2 plus 1 is equal to beta 2, and this input voltage Vin is same as the base voltage. So we can say that the voltage VB divided by IB, or the base resistance ZB, is equal to Rpi1 plus beta 1 times Rpi2 plus beta 1 times beta 2 times Re. So this will be the exact expression of the base resistance. But here this first term is much less than the second and the third term. That means here
we can neglect this first term. Apart from that, here we can write this R pi 2 as beta 2 divided by Gm. That means we can write this base resistance as beta 1 times beta 2 divided by Gm2 plus beta 1 times beta 2 times Ra. And as we are aware, this beta d is approximately equal to beta 1 times beta 2. That means we can say that this base resistance Zb is equal to beta d times 1 over Gm2 plus Re. So if we neglect the first term, then approximately this base resistance can be given by this expression. Now typically, as the value of this beta d is very high, so the base resistance of this Darlington amplifier is also very high. Let's say the value of the beta d is 10,000. And if this term is equal to 100 ohm, then this beta d times this expression will be equal to 10 to the power 6 ohm. Or we can say that it is equal to 1 mega ohm. So as you can see, for this Darlington amplifier, the value of the base resistance is very high. So now we can replace this entire portion which is on the right hand side of this base terminal by the Zb. That means if we see the equivalent circuit, then it will look like this. So now the input impedance which is seen from the input terminal is the parallel combination of this Rb and the Zb. That means input impedance is equal to Rb parallel Zb, where Zb can be approximately given as beta d times 1 over Gm2 plus Re. Now usually when this Darlington pair is used as an amplifier, then this base resistor Rb is also very high. And because of that, this input impedance of this Darlington amplifier is also very high. Now similar to the voltage follower, the voltage gain of this amplifier is close to unity. So now let us find out the voltage gain. So the voltage gain is the ratio of the output voltage to the input voltage, right? So here this output voltage is equal to IE2 times Re, that is the voltage drop across this emitter resistor, while the input voltage is the summation of voltage drop across each element. And as we have seen earlier, the input voltage can be given by this expression. That means input voltage Vin is equal to Ib1 times R pi 1 plus beta 1 plus 1 times R pi 2 plus beta 1 plus 1 times beta 2 plus 1 times Re. And as we have seen earlier, approximately it can be given as Ib1 times beta d times 1 over Gm2 plus Re. Similarly, this emitter current I2 is equal to beta d times Ib1, right? So from this we can say that this voltage gain, that is Vout divided by Vin, is equal to beta d times Ib1 times Re divided by beta d times Ib1 times 1 divided by Gm2 plus Re. Or we can say that this voltage gain is equal to Re divided by 1 over Gm2 plus Re. Now typically the value of this 1 over Gm2 is much less than the emitter resistor, and because of that the voltage gain of this amplifier is close to unity. So in this way we can also find the voltage gain of this Darlington amplifier. Now if you look this term, then it looks like the voltage divider, right? Because this voltage gain is equal to Vout divided by Vin, which is equal to Re divided by 1 over Gm2 plus Re. So based on that, if we draw the equivalent circuit, then it will look like this, where this Rx is approximately equal to 1 over Gm2. So this is the equivalent circuit of the amplifier which is seen from the output side, and using this circuit
we can easily find the output impedance of this Darlington amplifier. That means the output impedance is the equivalent impedance which is seen from the output terminal. And to find that, we can consider this input voltage source as 0. So now, if you see over here, these two resistors are connected in the parallel connection. That means output impedance is the parallel combination of this Rx and the Ra. And approximately it is equal to 1 over GM2 in parallel with Re. Now as I said, this 1 over GM2 is much less than the emitter resistor. So approximately we can say that this output impedance is equal to 1 over GM2. So similar to the emitter follower, the voltage gain of this Darlington amplifier is close to unity while the output impedance is very low. But this Darlington amplifier provides the very high input impedance and at the same time it provides the high current gain. So now for this circuit, let us derive the expression of the AC current gain. So here this current is the input current while the current which is flowing through this emitter resistor is the output current. So the current gain of this circuit is the ratio of this output current to the input current. Now here this output current is same as the IE2, right? And if you observe over here, this input current gets divided into the two branches. Let's say this current is equal to Ix and this current is the base current. So here to find the current gain, what we will do, first of all we will find the ratio of this output current to the base current and then we will find the ratio of the base current to the input current. So in this way we will find the output current to the input current. So first of all, let us find the ratio of the output current to the base current. Now here this base current IB1 is same as the IB. That means here IB1 is equal to IB, right? And the output current IO is equal to IE2. Now we know that this output current IO can be given as beta D times IB1 or it is equal to beta 1 plus 1 times beta 2 plus 1 times IB1, right? So we can say that this output current to the base current IB is equal to beta 1 plus 1 times beta 2 plus 1 or it is equal to beta D. So this is the ratio of the output current to the base current. So similarly, now let us find the ratio of the base current to the input current. And to find that, we can replace the entire portion of the circuit which is on the right hand side of this base terminal by its equivalent impedance. And as you are aware, it is nothing but the base impedance. That means if you see the equivalent circuit, then it will look like this. So here, this current is the input current while this current is the base current. And this base current IB can be found using the current divider rule. That means current IB is equal to RB divided by RB plus ZB times input current. Or we can say that this IB divided by input current is equal to RB divided by RB plus ZB, where ZB is approximately equal to beta D times 1 over GM2 plus RE. So in this way, we got the ratio of the IB and the input current. So the overall current gain is equal to output current to the base current times base current to the input current. That is equal to beta D times RB divided by RB plus ZB. So this is the expression of the overall current gain. Now as I said earlier, when this Darlington pair is used as an amplifier, then the value of this base resistor RB is higher or comparable to the base resistance. So for a moment, if we assume that this RB is equal to ZB, in that case, this current gain is equal to beta D divided by 2. For example, if beta D is 10,000, then this current gain is still
5000. So as you can see, this amplifier provides the high current gain. So in this way, this Darlington pair provides very high input impedance and the low output impedance. And if we talk about the voltage and the current gain, then it provides very high current gain and its voltage gain is close to unity. So because of these amplifier characteristics, this Darlington amplifier acts as a very good buffer at the low and the mid frequencies. So I hope in this video you understood how the Darlington pair can be used as an amplifier. So if you have any question or suggestion, do let me know here in the comment section below. If you like Ok, chúng ta vừa đã nghiên cứu về cái tìm hiểu về cái số độ khuếch đại AC của cái bộ Darlington rồi đúng không? Đấy thì chúng ta đã thấy là cái hệ số khuếch đại AV đúng không? AV này, hệ số khuếch đại riêng là AV. Đấy thì chúng ta vừa tìm hiểu thì chúng ta sẽ thấy là cái IB cái ZB, Z nối vào đúng không? Nếu như không kể cái điện trở RE đây, đấy thì nó sẽ bằng là 2RB1. Đấy. Được chưa? Và cái hệ số khuếch đại thế riêng của cái hệ này AV nó sẽ xấp xỉ bằng gì? Bằng 1 đúng không? Đấy, cái điện trở lối ra Z out nó sẽ bằng là gì? Bằng là 1 trên cái GM2. Đúng nhá. Đấy, và đặc biệt quan trọng nhất đó là gì? Là cái hệ số khuếch đại dòng AI nó sẽ bằng là gì? Bằng beta 1 nhân với cả beta 2. Đấy, chúng ta sẽ có 4 cái thông số ở trong cái chế độ khuếch đại xoay chiều. Đấy. Thế nha. Có em nào hỏi gì không? Ơi cho em hỏi một chút ạ. Thì tại sao cái độ dẫn của nó là GM2 trên 2 thì nó cũng khá là lớn, tại sao khuếch đại dòng lại chỉ được 1 ạ? Ở đây em tưởng tượng cái khuếch đại dòng ở đây nhá, thì nó phụ thuộc khuếch đại áp này nó phụ thuộc vào cái việc mà em lấy cái lối ra nó ở đâu. Ở đây em nhìn thấy là lối ra lấy trên cái emitter này đúng không? Đúng chưa? Thì em tưởng tượng là em sẽ sử dụng cái sơ đồ khuếch đại mà lấy ra ở từng emitter này thì em thấy nhưng là nãy em thấy người ta phân tích để tính ra cái AV này thì không thấy người ta cộng thêm tác động của cái RL, cái mà RL chỉ tính trên RE thôi. Ở đây thì thường là em thấy là cái ở đây người ta tính cái hệ số khuếch đại riêng, còn nếu như khuếch đại toàn phần thì người ta mới tính đến cái RL. Vâng. Mà cái AV ký hiệu này là khuếch đại toàn phần thầy. Ở đây thì thường thì người ta sẽ có nếu như trong cái quyển em sẽ đọc nhiều thì em sẽ hiểu là người ta đang tính cho cái gì. Còn nếu như em đọc ở trong cái quyển CDRA thì là cái hệ số khuếch đại toàn phần thì người ta lại tính là cái G cơ, nó tính theo G hoặc là tính theo AG hoặc là AS cơ. Đấy thì phụ thuộc vào cái cách em nhìn người ta đang tính cho cái gì thì em sẽ hình dung ra thôi. Em hình dung không? Ở đây người ta không, nếu như mà em tưởng tượng nếu như người ta đưa thêm cái RL vào đây, thế thì ở đấy thì nó sẽ phải tính thêm là cái RE song song với cả cái RL. Có hình dung không? Vâng. Nếu như tính cái hệ số khuếch đại toàn phần. Đấy. Hình dung ra là như thế. Còn giả sử như ở trong này em tưởng tượng là các cái công thức thầy tính như này. Đúng chưa? Thì nó chỉ liên quan đến hai cái transistor này thôi. Nó chưa liên quan gì đến cái điện trở RE ở đây cả. Đúng rồi. Em có thấy không? Đấy. Thế thì em nhìn cái khi mà có điện trở RE ở đây, thế thì cái degree này đúng không? Nó sẽ đấy, nó sẽ phải cộng thêm cái RE vào đây, beta 1 nhân với beta 2 RE vào đây nữa cơ. Đúng rồi. Đấy, phụ thuộc vào cách mình tính thôi, mình đang tính cái gì thôi Trường ạ. Vâng. Nhá. Đấy, cả cái ZB bằng 1 trên GM lúc ấy nói tiếng Anh em không hiểu nó là cái gì ạ? Ở đây thì em 1 trên GM ấy ạ.
Cái ZB thì nó chính bằng là ở đây nhá, em tưởng tượng là trong cái sơ đồ tương đương ấy thì người ta vẽ là đây có một cái RI này, RE này, đúng chưa, và có một cái R thế tương đương vào đây, đúng chưa. Đấy, và nó mắc vào cái nguồn PI, đúng không, đúng không, đây là PA, đúng ZB không. là cái đấy ạ. Vâng, vâng. Được chưa. Thế thì ở đây nhá, khi mà tính cái điện trở R out ấy, đúng không, R out thì bắt buộc là cái này phải lối đất, đúng rồi, đúng chưa. Đấy, thế thì em tưởng tượng lúc này là thành hai cái điện trở này nó mắc song song với nhau. Vâng, thì đúng nó chưa? lại xấp xỉ 1/gm. Thì đấy, đúng rồi, nó lại bằng xấp xỉ 1/gm. Đấy, nó sẽ bằng là 1/gm, đúng không. Đấy, Song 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 với với cả cả RE. RE. Đấy, tưởng tượng không. Thế thì khi Vâng. đấy thì em tưởng tượng khi điện mắc điện trở song song này thì nó còn nhỏ hơn cái thằng bé hơn, đúng không, đúng Vâng chưa. ạ, vâng. Đấy thì người ta sẽ tính xấp xỉ là 1/gm. Đâu, nó phải lớn hơn cái thằng bé hơn một chút chứ thầy. Bé hơn em ơi. Hình như em Yeah. tính nhầm rồi. Đây nhá, giả sử em tưởng tượng nhá, Giả sử là hai 9 là thằng 3 đi thì nó 9 là cũng 3 lớn hơn này 3. thì là cái điện trở là 1/R tương đương này, được chưa. Nó sẽ bằng là 1 trên cái 1/3 này, đúng chưa, cộng với cả 1/9, đúng không. Vâng ạ. Đúng chưa. Thì em quy đồng lên thì cái R tương 1/3 đương 1/9. R tương Nó bé đương hơn. bé hơn mà. Em tưởng Em tượng khi mắc tưởng nó điện lớn trở hơn một tí. đấy, nó song song nó sẽ phải bé hơn. Thế thì người ta mới tính là xấp xỉ bằng 1/gm, tức là nó bé hơn cả gm 1/gm2 cơ mà, đúng không. Vâng. Đấy thì đã hình dung cách tính nhá. Còn bạn nào thắc mắc gì không? Ok, nếu như không bạn nào thắc mắc gì, mấy giờ rồi nhỉ, 8 giờ. Các em nghỉ một chút để ăn sáng nhá. Được chưa, chúng ta nghỉ đến 8:20 nhá. Thế cho em điểm danh vậy ạ? Trường à? Vâng, em quên mất. Ừ. Ok.
Ok, chúng ta lại tiếp tục nhé. Các bạn đã vào chưa? Alo. Rồi ạ. Ok rồi. Vừa nãy chúng ta đã đi tìm hiểu về cái bộ khuếch đại Darlington rồi đúng không? Tiếp theo chúng ta sẽ đi tìm hiểu một ví dụ nữa về cái bộ khuếch đại đối từng. Ở đây thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái bộ khuếch đại đối từng kiểu CECB, tức là common emitter nối với cả common buzzer, đúng không? Sơ đồ mạch thì theo như hình vẽ ở đây. Đấy, cái tín hiệu xoay chiều nối vào thì được đưa vào cái con transistor Q1. Trong khi đó thì cái tín hiệu nối ra nó sẽ lấy ở trên cái C của transistor Q2. Đấy, và cái emitter của Q2 thì nối vào collector của Q1. Đấy, chúng ta hình dung ra cái mạch khuếch đại cascode theo kiểu CECB. Thế thì với cấu hình này thì nó sẽ giống như một cái bộ khuếch đại CE của transistor BJT. Đấy, nhưng với cái hệ số khuếch đại rất là cao. Đấy, và chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái bộ khuếch đại này. Thế thì thứ nhất là chúng ta sẽ đi tìm hiểu, chúng ta sẽ đi phân tích cái chế độ DC của cái bộ khuếch đại này. Đấy, để tìm cái điểm làm việc của hai con transistor Q1, Q2. Tức là chúng ta sẽ đi tìm hiểu cái đặc trưng cái điểm Q point, đúng không? IC VCE của Q1 và IC VCE Q2. Và để tìm hiểu cái đấy thì chúng ta sẽ xem cái video sau. Click the bell icon to get latest videos from Ekeeda. Hi guys, hello. In this particular video, we will learn some different type of multi-stage amplifier, and that different type is with some different connection of BJT mode. So let's understand the fact that right now we have